从昏迷中苏醒的萧炎，不仅进阶斗尊，上古大能所留的遗产，数不尽的机缘秘宝，萧炎药尘甚是欣慰与感激。萧炎虽及时出手，但还是被其逃脱。 Lúc này, nhìn mấy người Tiêu Viêm trước mắt, Vân Vận khẽ mỉm cười, thanh âm nhẹ nhàng vang lên nói: không ngờ có thể gặp lại mấy người ở đây. Đáp lại, Tiêu Viêm cùng đồng đội cũng khẽ mỉm cười gật đầu. Gần đó, mấy vị trưởng lão Hoa Tông vẻ mặt rạng rỡ tươi cười nói: thiếu các chủ, đa tạ người đã xuất thủ tương trợ. Tinh Vận Các và Hoa Tông vốn đã có quan hệ tốt đẹp, xuất thủ tương trợ là điều đương nhiên. Không biết các trưởng lão đã tiến vào khu vực này bao lâu rồi? Cũng gần 5 ngày. Tuy nhiên, chúng ta không biết đường đi, chính vì thế mới bị đám người Thiên Minh Tông gây khó. Một vị trưởng lão cũng bỏ mạng. Vậy, trưởng lão có biết đội ngũ của các thế lực khác bây giờ thế nào rồi không? Chắc bọn họ đã tiếp cận khu giữa cổ vực rồi, đám hung thú sẽ không đến gần đó, nó coi như là một nơi an toàn trong cổ vực mạn hoang. Tiếp theo chúng ta cùng đi chứ, hai bên gộp lại thì vẫn tốt hơn là hành động một mình, mà như vậy cũng dễ trợ giúp nhau hơn. Nghe vậy, Vân Vận liền gật nhẹ đầu rồi nói: chúng ta đi về phía đông trước, phía tây đã bị một con viễn cổ thiên ma mãng thực lực ngũ chuyển đấu tôn đỉnh phong chiếm cứ. Cô có tận mắt nhìn thấy con thiên ma mãng đó không? Có, lúc đấy con từng giao thủ, chỉ thiếu chút nữa thôi là không đi được rồi. Ta định đi hướng đó, thiên ma mãng có tác dụng lớn với ta. Lời anh ấy vừa dứt, thấy Tiêu Viêm lại muốn chủ động đi tìm con thiên ma mãng vô cùng hung tàn kia, mấy người Vân Vận đều sửng sốt. Nhìn họ như vậy, Tiêu Viêm cười cười đáp: ta không phải hành động thiếu suy nghĩ, con thiên ma mãng kia tuy mạnh nhưng chưa chắc đã có thể làm gì được chúng ta. Ta sẽ đi cùng ngươi. Nạp Lan Yên Nhiên, con cùng mấy vị trưởng lão tới chỗ an toàn trước. Lời nàng vừa dứt, Nạp Lan Yên Nhiên cũng liền gật đầu. Thế, Tiêu Viêm nói: mọi người nghỉ ngơi một chút đã, nửa giờ sau chúng ta sẽ tiếp tục lên đường. Lời của anh ấy vừa dứt, tất cả cũng gật đầu, rồi liền ngồi xuống nghỉ ngơi sau trận chiến. Cứ thế, thời gian cũng mau chóng qua đi. Đứng trong lúc tất cả nghỉ ngơi, thì Tiêu Viêm giật mình phát hiện nguy hiểm, ngay lập tức vung mạnh tay lên, anh ấy gấp gáp nói: tất cả mau ẩn giấu khí tức, có người đến. Nghe Tiêu Viêm nói vậy, mọi người đều cả kinh rồi lùi vào trong rừng rậm, đem khí tức và hô hấp đều áp chế đến mức thấp nhất. Sau đó, chỉ trong nháy mắt đã có một đám người phóng về phía xa. Thấy những người này ngang nhiên bay qua như vậy, Tiêu Viêm giật mình nói: là Phượng Thanh Nhi sao? Dứt lời, anh ấy trong mắt liền lộ ra vẻ nghi hoặc. Thật không ngờ Phượng Thanh Nhi bây giờ lại ở cảnh giới đấu tôn đỉnh phong. Nghỉ một hồi, anh ấy mới lẩm bẩm: xem ra ta cũng phải nhanh chóng đến chỗ thiên ma mãng, mượn huyết trì của nó tu luyện kim cương lưu ly thể và đột phá vào cảnh giới cửu tinh đấu tôn. Lời vừa dứt, bàn tay Tiêu Viêm đột nhiên nắm chặt, ánh mắt nhìn về xa xăm. Theo ánh nhìn đó, cảnh tượng cũng dần biến đổi. Không lâu sau, đoàn người Tiêu Viêm đã xuất hiện ở tại một nơi hoang vu u ám. Nhìn về phía trước, Vân Vận thấp giọng lẩm bẩm nói: viễn cổ thiên ma mãng ở tại nơi này. Ánh mắt Tiêu Viêm nóng rực, gật đầu, cũng không nhiều lời mà chỉ trầm giọng nói: chúng ta đi, chuẩn bị ra tay. Vừa nói hết câu, thân hình Tiêu Viêm lập tức hóa thành bóng đen nhanh chóng lướt đi. Ở phía sau, Thải Lân, Tiểu Y Tiên, Thanh Lân cùng Vân Vận cũng nhanh chóng lao đi. Thế nhưng bất ngờ, trong lúc mấy người đang di chuyển, từ đâu một cái đuôi rắn khổng lồ màu đen dài chừng trăm trượng từ đâu đã lao ra rồi đập tới. Không chậm trễ, Tiêu Viêm liền vung quyền rồi hợp lực cùng mọi người đập bay cái đuôi kia ra xa. Tuy nhiên, con thiên ma mãng kia rất nhanh đã dùng thân hình khổng lồ của nó bao vây mấy người Tiêu Viêm lại. Nhất thời, nơi đây cũng liền rơi vào hỗn loạn. Sau các đó, chỉ thấy thân hình của con mãng xà màu xanh kia đã bao trùm nơi đây, toàn bộ những ngọn núi khổng lồ đều bị nó cuốn lấy. Sau đó, nhân lúc mọi người đang hỗn loạn, con mãng xà kia lại từ đâu há cái miệng rộng, đốt thẳng về phía đám người Tiêu Viêm trước mắt. Đối diện nguy hiểm, 5 người lập tức chia thành 5 ngả, dùng toàn lực tránh né khỏi cái miệng khổng lồ kia. Ngay sau đó, theo sự phát động của Tiêu Viêm, tất cả lập tức chiến đấu. Trong tay bị động toa, cây cung 7 màu xuất hiện. Sau đó, nàng đã liền dương cung bắn 3 mũi tên thẳng về phía mãng xà. Trúng một đòn đó, con mãng xà kia cũng liền gầm lên, nó lập tức phóng người lên định trả đũa. Thế nhưng ở gần đó, Vân Vận trường kiếm trong tay đã vung lên. Nháy mắt, chỉ thấy sau lưng nàng xuất hiện từng phù văn ấn ký tỏa ra, thi triển một đòn mạnh mẽ, nàng liền phóng ra công kích về phía mãng xà. Tích tắc, chỉ thấy hai luồng ánh sáng xoay qua, thân thể mãng xà như bị từng vết kiếm cứa vào, làm nó dãy giụa trong đau đớn. Chưa hết, ngay khi mãng xà đang gào thét, thì ở gần đó, Tiểu Y Tiên bàn tay đã vận chuyển, ánh sáng màu tím trong chớp mắt đã hóa thành một luồng xoáy trên đỉnh đầu của mãng xà. Sau đó, cơn mưa độc tố chỉ trong chớp mắt ngắn ngủi đã rơi ào ào xuống người con mãng xà kia, làm nó hét lên từng tiếng thê thảm. Cùng lúc đó, khi thấy con mãng xà kia đang kiệt quệ, Thanh Lân từ lúc nào đã liền kết ấn. Sau đó, theo miệng nàng lẩm bẩm, phù văn ấn ký tam hoa đồng đã sáng lên. Đến khi nàng mở ra, chỉ thấy luồng ánh sáng như tia chớp đã phóng vào đại não của mãng xà, rồi giam cầm nó ở bên trong chiếc lồng giam tam hoa đồng. Có thể nói, sau các đó 4 nữ nhân đã phối hợp vô cùng ăn ý, họ không thể cho con mãng xà kia có một giây phút nào được thành thơi mà chỉ biết dễ dụa. Và tất nhiên, đến lượt Tiêu Viêm, anh ấy chỉ việc kết thúc mà thôi. Trong nháy mắt, bàn tay vội vã kết thủ ấn, trong con mắt Tiêu Viêm ánh vàng lóe lên. Chớp mắt, từ nơi anh ấy đang đứng, hư ảnh một cự hán khổng lồ màu vàng kim cũng liền hiện ra, đứng sừng sững giữa trời. Sau đó, cự nhân kia gầm lên, theo tiếng gầm thét của Tiêu Viêm, một lượng sức mạnh kinh khủng khiếp bạo nộ,
chỉ trong chớp mắt nó đã đập về phía con mãng xà. Khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ kinh thiên động địa bạo phát, không trung như bị xé rách làm nhiều mảng, kinh khí ầm ầm tản ra xung quanh. Đến khi kinh khí qua đi, chỉ thấy con mãng xà kia đã bị đập bay. Thế nhưng nó vẫn chưa khuất phục, lại một lần nữa nó lao về phía Tiêu Viêm mà hút vào. Thế vậy, thủ ấn lần nữa biến đổi, Tiêu Viêm điều khiển cự nhân vung tay. Ngay sau đó, cự nhân liền cầm chặt lấy cái mồm của mãng xà và cả nó lại. Nhìn con thiên mãng đang không ngừng giãy giụa trong tuyệt vọng kia, mọi người lại một lần nữa phối hợp để Thanh Lân thi triển bí pháp. Chỉ trong nháy mắt, lại một màn đặc sắc hiện ra giữa không trung. Giờ khắc đó, Thải Lân, Tiểu Y Tiên và Vân Vận vô cùng ăn ý, cả ba liên tục công kích con mãng xà kia. Còn Tiêu Viêm, anh ấy thì túm chặt lấy cái đầu của mãng xà, giúp Thanh Lân thi triển bí pháp. Cứ thế, mấy người hành động vô cùng nhanh gọn. Bởi vậy mà chẳng mấy chốc, khi bích xà tăng hoa đồng của Thanh Lân chiếu vào mắt con thiên mãng, Tiêu Viêm cũng lập tức lùi lại. Bất giác, anh ấy bị công kích tinh thần ảnh hưởng thì giật mình lẩm bẩm nói: bích xà tăng hoa đồng của Thanh Lân quả thật đáng sợ, nếu ta là người của xà tộc thì e rằng ta cũng sẽ giống như ma mãng đó. Lời vừa dứt, theo ánh nhìn của Tiêu Viêm, nhất thời ở trên đầu thiên ma mãng liền xuất hiện một đóa hoa màu xanh biếc. Thời điểm đóa hoa màu xanh biếc xuất hiện, sự tàn bạo cùng thô bạo trong con mắt lớn của vĩ cổ thiên ma mãng nhanh chóng biến mất, và thay vào đó là một sự ôn thuận. Trong mắt Tiêu Viêm lóe lên một tia vui mừng, lẩm bẩm nói: thành công rồi sao? Lời anh ấy vừa dứt, hư ảnh cửu đầu thiên xà phía sau lưng Thanh Lân cũng chậm rãi tiêu tán. Đến đây, nàng mới nhìn mọi người nói: thành công rồi. Nghe được thanh âm đó, mọi người đều cảm thấy vui mừng, nhất là Tiêu Viêm, anh ấy rất cần con thiên ma mãng này. Bởi vậy mà thanh âm gấp gáp vang lên nói: thu phục thành công rồi, mau chúng ta đi tìm thiên ma huyết trì. Dứt lời, anh ấy lập tức động thân, lao nhanh tới ngọn núi phía trước, mà đám người Thải Lân, Tiểu Y Tiên cũng nhanh chóng bám sát theo sau. Đoàn người Tiêu Viêm băng qua núi xương thì ai nấy cũng đều khẽ nhíu mày, sau đó tiếp tục đi đến tận cuối sơn động rồi mới ngừng lại. Cuối sơn động là một đống loạn thạch màu đỏ tươi, còn ngay cạnh đó là một cái ao tràn ngập huyết dịch lớn chừng 10 trượng. Nhìn huyết trì khiến cho người ta thấy tê dại này, Tiểu Y Tiên không nhịn được sự tò mò, bèn mở miệng hỏi: đây chính là thiên ma huyết trì sao? Tiêu Viêm khẽ gật đầu, hắn có thể cảm ứng được trong huyết trì này có một nguồn năng lượng cực kỳ nồng đậm. Sau đó, anh ấy nhìn mọi người nói: chúng ta sẽ ở lại chỗ này từ 2 đến 3 ngày. Trong khoảng thời gian này, Thanh Lân hãy để vĩ cổ thiên ma mãng tiếp tục trấn thủ nơi đây. Mặc dù nơi này quả thật có một sự mê hoặc cực lớn với rất nhiều cường giả, nhưng nếu không có việc gì thì bọn họ cũng sẽ không dám tới trêu chọc một con hung thú như vậy. Nghe vậy, Thanh Lân liền gật đầu rồi hỏi lại: sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Yên tâm đi, mặc dù năng lượng ở nơi này rất cuồng bạo, thế nhưng ta vẫn có thể chịu được. Một khi đã như thế, người hãy cẩn thận một chút, nếu như có biến cố thì lập tức phát ra tín hiệu. Thân thể ta mạnh mẽ, thêm nữa còn có long hoàng cổ giáp bên trong cơ thể, ta không tin là thiên ma huyết trì này sẽ làm gì được ta. Dứt lời, Tiêu Viêm đứng cạnh huyết trì trầm ngâm một lát, rồi bất chợt cười lạnh một tiếng. Sau đó, hắn không hề do dự mà nhảy vào trong huyết trì. Nhất thời, thiên ma huyết trì vốn dĩ đang yên lặng, liền lập tức sôi trào, vô số bong bóng không ngừng bốc lên. Còn Tiêu Viêm vừa xuống đó, một cảm giác nóng rát và đau đớn liền ập tới. Dưới sự đau nhức này, Tiêu Viêm hít sâu một hơi, rồi biến đổi thủ ấn, dị hỏa liền xuất hiện bao bọc lấy thân thể. Dị hỏa vừa xuất hiện, năng lượng cuồng bạo đang tuôn ra dữ dội kia bị dị hỏa làm cho bốc hơi, số năng lượng còn sót lại vô cùng tinh thuần lập tức bị Tiêu Viêm hấp thu. Sau khi những luồng năng lượng tinh thuần không ngừng tràn vào trong cơ thể, Tiêu Viêm mới vui sướng nói: đây quả thật là một nơi tu luyện hoàn mỹ. Và liệu rằng tiếp theo anh ấy sẽ còn đạt được cơ duyên nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 165 nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.